Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sensity Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn em suite công nghiệp Layer 3 ATIE 340-12GP-80 của Ally Telesit. Con này thì nó sẽ được dùng để mà thay thế cho mã suite ATIS 230-10GP-80 với hiệu suất cao hơn và được trang bị phần cứng cũng tốt hơn nữa. Các bạn có thể xem chi tiết cái bảng so sánh thông số mà mình sẽ để trên màn hình nhé. Con này thì nó là suite công nghiệp cho nên là nó sẽ có thể hoạt động cực kỳ bền bỉ trong những cái môi trường khắc nghiệt với cái lớp vỏ nhôm này rất là chắc chắn và có thể chống ăn mòn cũng như là tản nhiệt tốt. Đồng thời thì cái giải nhiệt độ hoạt động của nó rất là rộng, từ âm 40 độ C cho đến 75 độ C và đạt tiêu chuẩn bảo vệ IP30, giúp nó chịu được những cái môi trường công nghiệp khắc nghiệt và khắt khe như là ở những cái nhà máy sản xuất, những cái kho lạnh, lò nung, hay là ứng dụng trong viễn thông và những cái tín hiệu trong ngành vận tải đường sắt, hoặc là điều khiển giao thông trong lĩnh vực giao thông đường bộ, hay là triển khai hạ tầng mạng cho những cái thành phố thông minh, vân vân. Rất là nhiều ứng dụng trong công nghiệp. Và con này thì nó đã được gắn nhãn về sự an toàn của chất liệu sản xuất cho người sử dụng và môi trường, an toàn về điện, hỏa hoạn, an toàn về bức xạ, phát xạ, nhiễu sóng vô tuyến, sóng điện tử ở mức cho phép. Và những cái nhãn mà có thể kể đến như là nhãn CE của Liên minh EU, nhãn FCC của Mỹ, nhãn ICES của Canada, RCM của New Zealand, VCCI của Nhật Bản. Và bởi vì đây là dòng suite công nghiệp cho nên là nó cũng đạt một loạt những cái chứng nhận tiêu chuẩn công nghiệp như là N50121-4 là tiêu chuẩn của châu Âu, áp dụng cho những cái thiết bị tín hiệu và viễn thông được lắp đặt trong môi trường đường sắt, đảm bảo cái ngưỡng an toàn về phát xạ cũng như là cái khả năng gây nhiễu. Hay là tiêu chuẩn NIEC 61131-2 là tiêu chuẩn là chứng nhận khả năng tương thích điện tử và chức năng cho những cái thiết bị điều khiển công nghiệp, sản xuất tự động, vân vân. Các bạn có thể xem đầy đủ những cái chứng nhận mình để trên màn hình nhé. Và đi kèm với suite thì chúng ta sẽ có một cái dây console, một đầu là RS232 và một đầu là RJ45. Và để dùng được cái dây này thì chúng ta sẽ cần thêm một cái đầu chuyển nữa để chuyển đổi cái cổng RS232 này thành cổng USB nhé. Thì để đầu RJ45 chúng ta sẽ cắm vào suite này, còn đầu USB thì cắm vào trong máy tính để mà cấu hình cho thiết bị. Tiếp theo là một cái bộ One More Kit này, có cả vít nữa để chúng ta cố định thiết bị. Và ở đây là cái tờ hướng dẫn sử dụng nhanh. Và các bạn có thể thấy thì thiết kế của suite rất là vuông vắn cũng như là chắc chắn này. Và cái phần này là cái phần để chúng ta có thể gắn lên suite lên trên DIN-RE trong những cái môi trường công nghiệp. Và con suite này thì nó sẽ sử dụng nguồn DC, nguồn đầu vào kép. Các bạn có thể nhìn thấy là cái ký hiệu PVKR1 và PVKR2 màu xanh ở đây. Đó, thì sử dụng nguồn đầu vào kép sẽ cho chúng ta một cái tính dự phòng rất là cao. Chẳng hạn như là một cái đầu nguồn nào đó nó bị chết thì cái còn lại nó sẽ đảm bảo cung cấp điện cho suite hoạt động liên tục, không bị gián đoạn. Cái thiết kế này thì nó sẽ rất là hữu ích cho những cái ứng dụng công nghiệp đòi hỏi mạng không có hoặc có rất ít thời gian chết như là các cái dây chuyền sản xuất tự động. Đây thì là cái nguồn DC rời mà để chúng ta cung cấp nguồn cho con suite nó hoạt động này. Thì các bạn có thể thấy là cái mã của nó là ATIE 048-240-20. Và chúng ta cần nhớ cái mã này để mà order cho nó chính xác nguồn nhé, để sử dụng cho suite. Và con này thì nó sẽ không sử dụng quạt làm mát, bởi vì là nếu mà sử dụng quạt thì nó sẽ dễ dẫn đến cái sự tích tụ những cái bụi bẩn vào bên trong thiết bị, có thể dễ dàng gây hỏng hóc, nhất là trong những cái môi trường công nghiệp. Bởi vậy cho nên là nó được thiết kế những cái rãnh tản nhiệt ở đây, ở hai bên này, giúp làm mát cho thiết bị một cách thụ động. Về giao diện kết nối của suite thì các bạn có thể thấy là từ cổng số 5 cho đến cổng số 12 thì sẽ là những cái cổng RJ45 1G và tất cả đều hỗ trợ cấp nguồn PoE cộng, tức là tối đa 30W trên một cổng các bạn nhé. Và tổng công suất PoE khả dụng của suite thì nó là 240W. Và tính năng này sẽ rất là hữu dụng khi mà cần triển khai các thiết bị hỗ trợ PoE như camera, Wi-Fi access point. Chúng ta chỉ cần nối dây LAN từ suite sang những cái thiết bị đó thì nó sẽ vừa có mạng vừa có nguồn để hoạt động luôn, tiết kiệm được cái chi phí setup nguồn riêng cũng như là không phải đi dây lằng nhằng. Và bởi vì con này nó là suite layer 3 cho nên là tất cả những cái cổng này chúng ta hoàn toàn có thể cấu hình nó làm cổng access port, trunk port, routing port hay là LACP port đều được, rất là đa dụng.
Và từ cổng số 1 cho đến cổng số 4 thì sẽ là những cái cổng uplink quang 1G. Những cái cổng quang này dùng để chúng ta cắm những cái module vào và nó hỗ trợ những cái module tốc độ 100 megabit per second hoặc là 1G. Và những cái mã module mà chúng ta có thể sử dụng như là module quang 100 megabit per second thì có cái loại là AT SPF X2 là multi-mode khoảng cách truyền dẫn 2 km, hay là AT SPF X15 là single mode khoảng cách truyền dẫn 15 km. Và các cái mã module quang 1G thì có cái loại như là AT SPSX là loại multi-mode khoảng cách truyền dẫn 550m, hay là AT SPBD 10-13 là loại single mode khoảng cách truyền dẫn 10 km. Và còn nhiều mã có khoảng cách truyền dẫn rất là xa lên tới 40, 80, thậm chí là 120 km. Các bạn muốn xem đầy đủ thì có thể vào link sản phẩm mình để bên dưới mô tả của video nhé. Và khi dùng module quang thì các bạn cần lưu ý đó là cái module nó phải cùng thuộc một loại là single mode hoặc là multi mode với cả dây nhảy quang đang dùng cho doanh nghiệp nhé. Chứ còn nếu khác loại thì nó sẽ không chạy được đâu ạ. Và ở phía hai bên những cái cổng này cũng như là ở bên trên này thì sẽ có hệ thống đèn led báo hiệu trạng thái hoạt động của thiết bị, như là những cái đèn nguồn, đèn trạng thái cổng. Cái nút nhỏ xíu này là nút reset để chúng ta khôi phục lại cài đặt gốc cho switch trong trường hợp mà nó gặp một cái sự cố gì đó mà chúng ta cần phải khôi phục lại cấu hình ban đầu. Còn đây thì là một cái cổng USB để chúng ta có thể là copy file cấu hình để upgrade firmware hoặc là lấy log của switch. Phía bên dưới cái cổng USB này thì sẽ là cái cổng console RJ45. Và chúng ta đây có thể cắm một cái đầu RJ45 từ dây console đi kèm này vào đây. Và một đầu kia thì chúng ta sẽ dùng thêm cái đầu chuyển để mà chuyển đầu RS232 sang cổng USB để cắm vào máy tính và tiến hành cấu hình cho thiết bị. Ok, đấy là toàn bộ cái phần thiết kế của switch. Và hiệu suất thì lúc nãy mình có sâu trong cái bảng so sánh ở đầu video rồi. Bạn nào cần xem lại thì tua lại giúp mình nhé. Và mình sẽ nói thêm về những cái tính năng nổi bật của nó. Đầu tiên thì phải kể đến đó là cái bộ công cụ quản lý AMF với những cái tính năng quản trị tập trung này, tự động sao lưu, tự động nâng cấp, tự động cung cấp, tự động khôi phục, giúp chúng ta chỉ cần cắm thiết bị vào là nó chạy, đỡ được rất nhiều công sức cho việc cấu hình cũng như là quản trị. Kèm theo đó là khả năng mã hóa tất cả những cái lưu lượng, giám sát truy cập mạng để mà đảm bảo cái vấn đề an ninh mạng. Switch tích hợp xác thực 3 lớp là xác thực cổng IEEE 802.1x, xác thực dựa trên Mac và xác thực dựa trên web để mà kiểm soát những cái truy cập vào mạng được tốt hơn cũng như là bảo mật hơn. Khả năng phục hồi mạng của Switch cũng rất là tốt. Trong đó thì EPF Ring là một cái công nghệ trên các thiết bị Allied Telesis mà nó cho phép những cái mạng ring được bảo vệ có khả năng phục hồi chỉ trong 50 ms nếu như mà một link trong mạng bị lỗi. Tính năng này là sẽ rất hoàn hảo để mà giúp Switch đạt được cái hiệu suất cao và tính sẵn sàng cao, được sử dụng rất nhiều trong công nghiệp. Và nó cũng có thể hoạt động được với cả những cái giao thức ITU G8032 để mà thiết lập ring với các thiết bị của hãng khác. Còn có một tính năng cực kỳ cần thiết nữa cho những cái nhà máy ứng dụng dây chuyền sản xuất tự động, đó là Switch hỗ trợ giao thức Modbus TCP, cho phép tích hợp với các công cụ quản lý nhà máy hiện có và cung cấp cái khả năng giám sát cũng như là điều khiển thiết bị tự động hóa theo thời gian thực trong những cái hệ thống phân tán và điều khiển module. Tính năng Continuous PoE thì sẽ cho phép khởi động lại Switch mà nó sẽ không làm ảnh hưởng đến việc cấp điện cho các cái thiết bị như Wi-Fi hay là camera hoạt động. Nhờ vậy thì kể cả là khi mà cần nâng cấp phần mềm cho Switch thì những cái thiết bị IoT nhận nguồn PoE từ Switch vẫn có thể hoạt động bình thường. Và những cái tính năng như là Continuous PoE, ITUT G8032, Modbus TCP thì chúng ta sẽ cần mua thêm license để kích hoạt các bạn nhé. Và ngoài ra thì nó còn có rất nhiều những cái tính năng hữu ích khác như là giao thức Spanning Tree giúp ngăn chặn cái sự lạc vòng ở trong mạng, giao thức LLDP phục vụ việc tự động hóa quản lý mạng và khắc phục sự cố mạng. DHCP Snooping thì nó có thể được kết hợp với cả những cái tính năng khác như là kiểm tra ARP động để mà tăng cường bảo mật trong môi trường chuyển mạch Layer 2, và QoS thì để ưu tiên lưu lượng cho những cái ứng dụng quan trọng cần nhiều băng thông như là thoại và video, và những cái tính năng khác như là IPv4, IPv6 vân vân. Ok, vừa rồi là những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về Switch công nghiệp ATIE 340 12GP-80. Nếu các bạn cần tư vấn thêm về con này trong triển khai thực tế thì cứ liên hệ với CNTT Shop ngay để chúng mình hỗ trợ nhé. Và nếu thấy video hữu ích thì đừng quên ủng hộ CNTT Shop một like, share cũng như là subscribe kênh YouTube nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.